nói bác Hai đó, anh quyết định ở lại là do anh, chứ đừng sau này có gì anh đối xử cho tôi tội nghiệp thì anh nói chuyện cho biết thôi, chứ tao quyết định ở lại thì đó là trách nhiệm của tao. Thế rồi ba và bác Hai vào tù. Thì thưa quý vị Tuấn với các con, cái hay không bằng cái hay. Thật tình mà nói, gia đình chúng ta nhờ phúc đức ông bà để lại, cho nên gặp thêm quá nhiều. Ba ra tù thì ba tới trình diện công an phường. Tên công an phường là tên chuyên, nó hù ba má, nó hù ba nó kêu má đó ra ký cho ba, ký giấy cho ba để tạm trú 30 ngày, sau đó ba đi kinh tế mới, mà má ký cho ba mới xin phép ba hỏi nó một câu, mà nó thưa cán bộ tôi ký giấy cho tôi tạm trú 30 ngày, sau đó tôi phải đi kinh tế mới, vậy thì vợ tôi ở đâu? Thì hắn mới nạp ba. Hắn nói anh không được quyền hỏi, anh phải thi hành, anh hỏi nữa tôi cho anh vô tù trở lại. Thôi ba cầm tin ba nói vậy. Sau đó nó hù ba rằng anh nên nhớ rằng anh là thiếu tá hải quân, cách mạng sẽ cho người giả đò tới rủ anh vượt biên, chớ có dại mà ở tù mà một thứ gì ở tù nghĩa là một gông. Thì nó hù ba như vậy. Sau đó bác Châu Hiền là người Hoa, thì bác mới đậu nón cối, bác mặc áo bộ đội, bác đến cái kiosk mà má buôn bán ở trên đường Nguyễn Huệ. Bác mới rủ, bác mới tới, bác mới thấy ba, bác rủ ba đi ăn hủ tiếu, mà ba thấy bác đậu nón cối, mặc bộ đội, ba sợ quá ba không dám đi. Lúc đó má mới nói rằng anh này, anh tới đây anh photocopy quà, anh quen ảnh không phải bộ đội đâu, anh của cán bộ đâu. Thì ba mới ngồi bắt chở ba lên túc cái tiệm đi ăn hủ tiếu. Xong rồi bắt chở ba lên trên chợ lớn, bắt dẫn vào trong một cái phòng mà bác ủy ba thì ngồi xuống nó nghỉ. Rồi ba thấy ông đội nón cối mình đồ bộ đội, ông dẫn vậy mà ông vô ủy ba nằm xuống, ông nằm trên cái đi văn, ông ủy ba nằm xuống nghĩ rằng ba nói ông này mày giống như là thứ gì đồng tính với cái dẫn bộ này, mà ngại quá ba không ngồi. Cái ông mới ngồi, cái ba ngồi ông nằm, ông nên nãy giờ bây giờ đi. Thì ba lúc đó ba nói không, tôi không đi đâu anh, tôi đi trước 75 rồi, tôi ở lại tôi xây dựng đất nước để tôi đói công chuộc tội cách mạng, cho tôi không có đi đâu. Thì anh nói, ông nói rằng đi, chứ này mà không đi thì ở đây á, là thì không sống nổi nó đâu. Thì ba cứ nhất từ tối từ ba thấy ông đội mặt luôn, đội mà có bộ đội mà nón cối. Cuối cùng ông nói rằng tôi biết Nị từ lúc Nị còn trung úy, Nị đi với ba, Nị đi đưa sơ vô, rồi đi tới cách Central này kia, Nị biết tôi.